Đây ở đây thế thầy ơi à cho làm tưa flag ở đây không vô đấy này
này chưa lướt ăn tay chưa cọt nó êm à chạp đi trường tay cái ra con tàu Khliệt thế tiền đọ vào này mai đây không à để chập đâm tận lợn á và này cứ tận lợn phát đơ cả đi chào mày thưa si tại em nhìn chạm nan để đợi chạy nó có mấy tường chạm với tròn tay đâu mà plét mỏi này mưa mà này ạ ta sao hết đây lo đặt là mua nó mom do đi cho bọn nó làm phi lư để sao mấy chập đâm tận lăng và tận lăng oi có ôn mùi nó khang bèn phải san hay chăm mờ flower ôn sao mấy để Svang sao mấy nó về chạp về phong chào sàn nó mà chập đâm tận lăng và lâu xôm sập đạm phần năng sân mà chụp nhom nâu video bằng phần to tiên chập đầm và hơi xôm sập đạm năng sân mà ăn nó ấy kìa